bạn hãy nhớ là khi nó đã bốc than lên rồi mà nó đã vàng rồi thì các bạn cứ yên tâm, vàng rất thơm ngon rồi. Luôn này các bạn ăn kèm theo với cà chua. Món này các bạn tẩm ướp tốt, hợp lý. Các bạn ăn nóng thì rất thơm và ngon. Vâng, tôi xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món dồi nướng cuộn vào ống tre. Thì trước tiên mà nói thì các cái nguyên liệu thì bây giờ đây là có cái lòng lợn này tôi đã làm sạch rồi các bạn. Cái thứ hai nữa là đây là thịt này là gọi là thịt vai nhá, để xay ra. Và đây là giò. Đấy, giò sống đấy. Và đây là sụn thịt gà. Đấy, và kèm theo các cái gia vị thì có đỗ xanh nhá. Đỗ xanh để ở bát đây này. Đấy. Và hạt tiêu, hạt lêm, mì chính. Và đây là dầu hào. Bây giờ tôi thái các gia vị để tôi trộn nha. Đây là rau này, gồm có dăm này, hành này. Và một chút xương sống thôi, các bạn không được cho nhiều. Vì đây là dồi theo một hệ khác chứ không phải là rồi mình chỉ lấy lòng lợn thôi. Đấy, cho nên là cái lá xương sống này tôi chỉ cho 1 đến 2 lá thôi. Đấy, chứ không được cho nhiều. Đấy các bạn nhé. Còn chủ yếu là hành với dăm. Bây giờ tôi thái thật nhỏ hành và dăm. Các bạn nhớ là phải thái thật nhỏ, chứ không nên để làm to quá. To quá là rất khó làm rồi. Tôi cho luôn vào cái son này nha, để tôi trộn tất cả các gia vị vào. Tôi thái đến dăm các bạn ơi. Tỏi các bạn phải đập ra nhá. Đấy, đập dập ra. Các bạn nhớ là ăn được nhiều ớt thì sẽ cho nhiều ớt. Bạn nào mà ăn ít ớt thì các bạn sẽ làm cho ít ớt nha. Tôi chỉ thái có 1-2 chiếc lá này thôi, xương sống thôi, không này hay thái nhiều đâu. Bởi vì ta chỉ cho lấy hương vị thôi. Còn nếu là dồi lợn thì ta mới làm bằng tiết lợn thì ta mới là thái nhiều. Xong rồi tôi mới thái nhỏ cái sụn gà nha các bạn nha. Sụn gà phải thái nhỏ ra. Thái nhỏ li ti ra. Bây giờ tôi băm cho nó nhỏ ra bớt nha các bạn. Băm nhẹ nhẹ không nó bắn. Đây là sụn gà đây. Tôi phải băm cho nó nhỏ nhỏ ra. Tôi cho thịt xay đây nhá. Thịt vai xay đây. Thịt lợn vai xay.
Đấy. Đấy là tôi cho giò sống. Bây giờ đồ băm là tôi đã làm xong. Bây giờ tôi phải cho lên trên này để tôi trộn. Đây, tôi cho đậu xanh vào đây các bạn. Các bạn nhớ là đậu xanh ta phải ngâm nước nóng để cho nó lở ra nhé. Thì nếu không nó lở về sau này ta mà làm rồi nó lở bung ra là nhanh bị vỡ lắm. Bây giờ tôi sẽ đi găng tay để tôi trộn và tôi làm rồi. Tôi cho một chút dầu hào vào các bạn nhé. Đấy, cho một chút dầu hào vào đây. Tôi cho hạt tiêu. Tôi cho một ít hạt lêm. Tôi cho một chút mì chính. Bây giờ tôi phải trộn thật đều. Các bạn phải trộn đều vào. Nếu mà trộn không đều, chỗ mặn, chỗ nhạt, gia vị phải quyện hết vào. Đây, cái món này mà làm lên thì thơm lắm này các bạn. Nhất là nướng nữa thì càng thơm. Tôi đã trộn đều rồi. Bây giờ tôi sẽ lồng cái lòng này vào cái cổ chai này để tôi làm. Đấy, các bạn hãy nhớ là ta làm như thế này thì nó sẽ nhanh hơn. Các bạn nhớ là nó trơn, nếu đi găng tay vào thì ta nói thật rằng là lắp vào cái này là hơi khó. Cho nên các bạn thông cảm là tôi phải lắp xong cái này đã. Đấy. Các bạn phải vặn chặt, nếu không là các bạn làm không vặn chặt là về sau này ta nhồi rất là khó. Bây giờ tôi sẽ cho các cái nhân này vào nhá. Đây là nhân này tôi đã trộn đều rồi. Bây giờ tôi sẽ nhồi vào trong này. Đây, các bạn cứ làm đều như thế này thì nó rất là nhanh. Mà không nên để cho nó hết. Nếu các bạn để hết là nó có khí vào. Nghĩa là lúc nào nó cũng phải còn lư lư. Các bạn sẽ chỉ cho vừa phải thôi. Đấy, đừng cho căng quá. Căng quá lúc cuộn vào là nó dễ bị gãy. Nó dễ vỡ lắm. Các bạn dồn làm sao cho nó đều. Không nên cho nó căng quá mà không nên cho nó lỏng quá. Nó vừa phải là được rồi. Các bạn nhìn thấy để ống tre các bạn cứ nằm dài nó ra một chút là được rồi. Sau đó các bạn cứ thế nó cuộn vào đây. Đấy. Làm sao phải buộc cho nó chắc. Các bạn hãy nhớ là buộc cái lạt này vào cái đầu lòng này cho nó chắc. Không là các bạn hãy nhớ là không chắc là nó sẽ rời ra đấy. Đấy, các bạn được rồi thì bây giờ các bạn phải cuốn nhá. À, cứ cuốn theo như thế cái đà này. Đấy. Cứ cuốn nhẹ. Đấy, đi theo như thế này. Các bạn hãy nhớ là phải để nó hở một chút nha, chứ đừng nên để cho nó xít quá. Đây, như thế này là xong. Các bạn nhớ là phải vòng nó đi 2 vòng ở đây. Đấy, các bạn phải vòng nó mấy vòng vào để cho nó đảm bảo. Đấy. Các bạn thắt thật chặt nhá. Đấy. Thắt chặt không là nó tuột ra đấy. Đấy, tôi đã buộc phải 2 lạt. Trên cũng vậy và dưới cũng vậy. Đây, các bạn hãy nhớ là nó phải có một cái độ thoáng của nó. Không nên coi như thế là để nó xít quá, nó có độ hở. Bây giờ tôi sẽ đem mang đi nướng. Đây, tôi bây giờ mang ra để nướng. Đây, hôm nay tôi phải làm một cái ống tre nó to như thế này. Đấy.
Mới đầu các bạn hãy nhớ là không nên để cho nó nóng quá, các bạn để cao lên một chút. Khi đó nó hợp lý rồi thì các bạn sẽ lại cho nó thấp xuống. Đấy, thì lúc nào nó cũng chín đều. Các bạn nhớ là phải quay đều tay nhá. Đừng có quay vội vàng mà các bạn coi như thế là để cho lửa nó nóng quá là nó thấp quá là nó sẽ hay bị bục. Nó chỉ vừa phải thôi. Đấy. Khi nó đã chịu đựng được rồi thì các bạn hãy cứ thế là phải quay liên tục mà hạ thấp nó xuống. Bếp than nó hồng như thế này các bạn cứ yên tâm. Đấy. Các bạn đừng nên vội vàng mà cứ cho xuống nóng quá là nó xém nhanh lắm. Nó xém nhanh là nó hay bị, mà chưa chín được ở trong là nó hay bị bục. Đấy, các bạn cứ kiểm tra sờ ở đây này, nó đã nóng ran hết ở trên này rồi. Đấy, các bạn thấy nó nóng ran ở trên đấy là các bạn hãy nhớ đấy, là cẩn thận. Nó cứ vừa vừa là được rồi, chứ đừng cho nó nóng quá. Các bạn hãy nhớ là khi nó đã bốc than lên rồi mà nó đã vàng rồi thì các bạn cứ yên tâm. Vàng rất thơm ngon rồi. Còn lại chỉ độ 5 phút nữa là tôi sẽ cho ra được rồi. Như thế này là chín. Các bạn đừng lên cho coi như gần vội. Lúc đầu các bạn cứ cho từ từ. Sau đó các bạn được rồi thì các bạn cho xuống thấp một chút. Được rồi tôi sẽ nhấc lên đây các bạn ạ. Đây tôi sẽ cho ra. Đấy các bạn hãy nhớ là đừng có nướng quá là nó sẽ bị vỡ đấy. Đấy như này là đều rồi. Chín rồi các bạn. Đây này nó đã có hơi hiện tượng vỡ rồi này. Đấy các bạn hãy nhớ. Vì nó chín quá rồi. Đấy có hiện tượng này đấy. Thôi chín rồi các bạn. Bây giờ ta sẽ đi cắt để thưởng thức thôi. Bây giờ tôi sẽ thái dồi ra nha các bạn nhé. Tôi để vào gần thớt. Các bạn cứ nhớ khoanh là như thế này là coi bây giờ nó chín rồi là nó cứ theo thớ thôi. Đây tôi thái ra xong rồi tôi cho luôn vào mẹt. Đấy, chín rất là ngon các bạn. Bây giờ tôi đã làm xong rồi đây các bạn ơi. Bây giờ tôi mang ra thưởng thức nha. Tôi cho mẹt đây xong rồi tôi sẽ đi thưởng thức cái món này. Các bạn ơi tôi đã làm xong một mẹt rồi đây rồi. Các bạn hãy nhìn, làm cái món dồi này thì nó cũng không lâu lắm. Thế nhưng mà cái đi nướng ấy, cái khâu nướng này các bạn hãy nhớ nó có lâu một chút. Vì nếu như chúng ta nướng mà vội vàng thì nó sẽ hay bị cháy ở ngoài mà ở trong nó lại không chín. Nếu nó nóng quá các bạn phải kê đệm cho là cao lên để làm sao nó có một cái độ từ từ nó chín từ trong mà cũng ra ngoài, mà nó chín từ ngoài từ từ lại vào trong thì rồi nó mới ngon được, mà nó lại đảm bảo được cái nó không bị sống. Thế cho nên là các bạn hãy nhớ cái khâu nướng thôi, còn cái khâu mà làm rồi thì chắc tôi giới thiệu cho các bạn thì các bạn đã biết rồi. Bây giờ tôi sẽ mời các vị thưởng thức cùng với tôi. Các bạn thấy không? Cái môn dồi này là ta chấm với cả tương ớt. Các bạn ăn kèm theo với cả cà chua. Đấy các bạn. Môn này mà các bạn mà ăn nóng thì rất là thú vị. Món này các bạn tẩm ướp tốt, hợp lý. Các bạn ăn nóng thì rất thơm và ngon. Các bạn nhớ là khi các bạn làm cái món này thì các bạn rủ bạn bè anh em làm món này xong ăn nóng thì tôi đảm bảo với các bạn rất là thú vị đấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình. Tôi sẽ cố gắng sẽ làm thêm những cái chương trình đặc sắc hơn và bổ ích hơn
để giới thiệu với các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt.